Chào mừng đến với kênh tin tức Sóng Lạc Hồng. Bản tin hôm nay gửi đến các bạn nội dung chính sau. Khách Tây sắn tay áo lao vào biển bùn, thức trắng đêm cứu cả xóm ở Hà Giang. Những ngày đầu tháng 10, phường Hà Giang 2 như vừa trải qua một cơn ác mộng. Sau trận lũ dữ dội bởi hoàn lưu bão số 10, nước cuồn cuộn đổ về, ngập cao tới tầng 1 của hàng ngàn ngôi nhà. Khi dòng nước rút, cả xóm chỉ còn lại một bãi chiến trường, nền đất phủ kín lớp bùn đen đặc quánh, đồ đạc ngổn ngang, bốc mùi nồng nặc. Người dân tuyệt vọng, nhiều gia đình lâm vào cảnh bất lực. Thế nhưng giữa khung cảnh ngổn ngang ấy, một câu chuyện đẹp như thước phim đã diễn ra. Ba du khách người Colombia, vốn chỉ định lên Hà Giang khám phá vòng lặp huyền thoại, bị kẹt lại vì mưa lũ, đã bất ngờ hóa thân thành những chiến binh cứu trợ. Họ lao vào bùn đất, miệt mài cùng bà con dọn dẹp, làm việc quần quật tới 4 giờ sáng, không hề than vãn một lời. Gia đình bà Đinh Thị Bình ở xóm Cầu Trâu là một trong những hộ may mắn nhận được sự giúp đỡ. Nhà chỉ có 3 mẹ con, trước cảnh bùn đất ngập tràn, tất cả đều rơi vào kiệt sức. Nhóm khách Tây thấy vậy lập tức chạy tới. Chúng tôi giúp được không? Không đợi trả lời, họ cởi áo, xắn quần, đeo găng tay, nhanh chóng hòa vào cuộc chiến với bùn lũ. Những đôi tay vốn quen cầm máy ảnh, lái xe phượt giờ thành những cánh tay lực lưỡng, bưng bê, xúc đất, nạo vét từng góc nhỏ. Chúng tôi thật sự không tin nổi. Họ làm không khác gì những thanh niên trong làng, chẳng ngại bẩn, chẳng ngại mệt. Có lúc còn đùa, cười vang giữa bùn đất. Con gái bà Bình xúc động kể. Không dừng lại ở đó, nhóm khách tiếp tục đến nhiều nhà khác trong xóm, giúp dân kê lại bàn ghế, đưa đồ đạc lên cao, cào sạch lớp bùn đặc quánh. Đến lúc cả làng đã kiệt sức, họ vẫn hì hục làm đến tận 4 giờ sáng mới dừng. Một khoảnh khắc đáng nhớ khác là tại nhà chị Đỗ Phương Dung. Khi vừa kêu lớn, "Help me, Pelly", lập tức 4 du khách người Nga và Colombia đang ở gần đó băng qua đường. Không một giây chần chừ, họ xắn tay áo lao vào bùn đất, cùng gia đình chị dọn dẹp suốt hơn 2 giờ. Kết thúc, cả nhóm ngồi bệt xuống nền đất, uống bia cùng bà con, miệng vẫn cười rạng rỡ. Ông Hà Minh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Hà Giang 2 cho biết, chỉ trong vài tiếng từ đêm ngày 30 tháng 9, nước lũ đã nhấn chìm 54, 61 tổ dân phố, hơn 5.000 hộ dân bị ảnh hưởng nặng nề. Nhiều điểm ngập sâu 3, 4 m. Trong tình cảnh hỗn loạn ấy, hành động của nhóm khách Tây chẳng khác nào liều thuốc tinh thần tiếp thêm sức mạnh cho cả phường. Những vị khách quốc tế cho biết, họ chưa từng trải qua cảnh tượng nào như thế. Ban đầu, họ chỉ định rong ruổi khắp đồng văn, mèo vạc, tận hưởng cảnh đẹp của cao nguyên đá. Nhưng cơn lũ đã biến hành trình thành một trải nghiệm khó quên. Chúng tôi đến Việt Nam để du lịch, nhưng rồi nhận ra, việc được giúp đỡ người dân mới là điều tuyệt vời nhất, một du khách chia sẻ. Câu chuyện này không phải lần đầu. Năm 2024, khi bão Yari đổ bộ, nhiều nhóm khách nước ngoài ở Sapa, Hà Nội, Hạ Long đã tự nguyện lao vào dọn dẹp cây đổ, phát hàng trăm suất ăn cho dân vùng lũ. Họ không coi đó là nghĩa vụ, mà là sự sẻ chia xuất phát từ trái tim. Đối với bà con Hà Giang, hình ảnh những chàng trai ngoại quốc lấm lem bùn đất nhưng vẫn cười rạng rỡ là ký ức khó quên. Trong cơn hoạn nạn, sự tử tế ấy khiến chúng tôi thấy ấm lòng vô cùng. Chị Dung xúc động, cơn lũ đi qua, bùn đất rồi cũng được dọn sạch. Nhưng dư âm của những nụ cười, những giọt mồ hôi của những người hùng không biên giới sẽ còn mãi ở lại, như minh chứng rằng tình người luôn vượt qua mọi rào cản ngôn ngữ, quốc tịch. Và với những vị khách ấy, đây chắc chắn là chuyến đi Hà Giang đáng nhớ nhất trong đời. Nếu video này hữu ích, các bạn hãy đăng ký kênh để nhận được thông báo sớm nhất khi có video mới nhé.